Chương 5. Sức khỏe là nền tảng cho việc học. 1. Giữ tinh thần luôn khỏe mạnh. Yếu ớt về tâm lý còn nguy hại hơn nhiều so với yếu ớt về thể chất. Tâm hồn yếu đuối thì làm sao có thể đối mặt với những thử thách trong cuộc sống. Yếu đuối là điều không nên. Khi còn nhỏ, làm nũng có thể chấp nhận được. Nhưng đến tuổi thanh thiếu niên vẫn còn ăn vạ làm nũng thì nhiều lúc sẽ khiến người khác khó chịu. Không yếu đuối thì mới có thể khắc phục khó khăn để học tập. Không nhận thức đúng đắn về bản thân, không chịu vượt khó để học tập, không chú ý giữ gìn sức khỏe thể lực và tâm lý. Tác dụng phụ của tâm lý yếu đuối sẽ đi theo bạn suốt đời. Hậu quả tồi tệ của nó sẽ khiến bạn đau khổ vô cùng. Bao dung. Độ lượng có lợi cho sức khỏe. Người có lòng dạ hẹp hòi luôn cảm thấy buồn phiền bứt rứt, thậm chí dễ bị bệnh tật tấn công. Đông y cho rằng tức giận làm tổn hại đến gan. Những người kém chịu đựng thường thấy việc gì cũng không được như ý. Điều kiện học tập và sinh hoạt không tốt, không thoải mái. Thầy cô lúc nào cũng phê bình. Bạn bè lúc nào cũng gây chuyện. Chúng ta chắc hẳn chưa quên câu chuyện Gia Cát Lượng 3 lần chọc tức Chu Du. Chu Du tiếng là đô đốc quân, nhưng lại không có được sự độ lượng của một vị tướng quân. Chỉ vì uất hận trời đã sinh Du, sao còn sinh Lượng mà phải chết sớm. Người ta thường nói, lòng dạ hẹp hòi là kẻ thù lớn của cuộc đời. Chính vì thế, ngay từ thời niên thiếu, nên có ý thức bồi dưỡng đức tính khoan dung độ lượng, học cách tha thứ cho người khác. Việc nhỏ mà không nhịn được sẽ làm hỏng chuyện lớn. Nhường nhịn là một loại tâm lý lành mạnh. Nhường nhịn là ý chí của kẻ mạnh, là biểu hiện của người hiểu đạo lý ở đời. Nhường nhịn là chịu thiệt thòi nhỏ nhưng được lợi lớn hơn. Học cách nhường nhịn sẽ giảm những rắc rối của chúng ta. Hơn thế, sự bất an về tâm lý cũng được giải tỏa tốt nhất. Thực ra, nhường nhịn không phải là biểu hiện của sự yếu hèn nhu nhược, mà là tín hiệu của sự khoan dung, cũng là sự lựa chọn của người thông minh. Người không biết nhường nhịn, chắc chắn gặp phiền toái suốt ngày. Nhường nhịn giúp ta tránh được nhiều phiền toái trong học tập cũng như cuộc sống, có thể thoát ra khỏi rất nhiều chuyện thị phi trong quan hệ giữa người với người. Chúng ta hãy học cách nhường nhịn nhé. Ví như đối với khó khăn trong học tập, chúng ta phải vừa có đủ tự tin để chịu đựng, vừa phải có đủ dũng cảm để giải quyết. 2. Hình thành thói quen sinh hoạt lành mạnh. Có câu lúc trẻ người tìm bệnh, về già bệnh tìm người. Một người khi còn trẻ thường coi nhẹ tầm quan trọng của sức khỏe, cho đến tuổi trung niên mới nhận ra, sức khỏe là nền tảng của cuộc sống. Đa số mọi người khi còn trẻ vì thiếu ý thức về giữ gìn sức khỏe, thường vô ý làm tổn hại sức khỏe của mình. Đến khi về già lại chăm chút sức khỏe bội phần nhưng tiếc rằng đã quá muộn. Khi bị dày vò bởi bệnh tật, chúng ta liệu có nghĩ rằng rất nhiều thứ bệnh do tự mình mà ra. Ví dụ như, biết bao lần viện cớ vội đi học mà không ăn sáng, bao lần vì tức giận đùng đùng mà không ăn cơm, bao lần thức thâu đêm suốt sáng để vui chơi hết mình, bao nhiêu lần buồn rầu lo nghĩ đến mất ngủ cả đêm, bao nhiêu lần cả giận mất khôn rồi ân hận không kịp, bao nhiêu lần mù quáng ganh đua với người khác để rồi trong lòng chất chứa bực bội không biết tỏ cùng ai, bao lần đối đầu với hoàn cảnh mà mệt mỏi rã rời, bao lần vì hiếu thắng ganh đua mà chảy vây chóc vò. Ngay từ khi còn đi học chúng ta nên nuôi dưỡng thói quen sinh hoạt lành mạnh, nhất là cần chú ý những mặt sau. Ăn uống hợp lý là mấu chốt của sức khỏe. Nhu cầu của mỗi người đối với thức ăn là khác nhau. Quan trọng không nằm ở chỗ một ngày ăn được bao nhiêu mà ở chỗ hàm lượng chất béo và chất xơ hấp thụ được từ thức ăn là bao nhiêu. Nên ăn nhiều thứ có lợi cho sức khỏe như ngũ cốc, rau xanh và trái cây. Hạn chế ăn những thứ có hại cho sức khỏe như đồ dầu mỡ và hàm lượng chất béo cao, thì sẽ có thể lực dồi dào, sức khỏe tốt. Không nên ăn uống bừa bãi, cần ăn uống một cách khoa học. Ăn uống hợp lý đảm bảo cho sức khỏe của bản thân, không những giữ được dáng, mà còn khiến hàm lượng cholesterol vừa đủ, hàm lượng mỡ trong máu không bị tăng cao. Ghen béo mập không phải là lý do chính của việc béo phì. Thói quen ăn uống xấu mới là thủ phạm dẫn đến béo phì. Thiếu tập luyện, cộng thêm với lượng thức ăn quá phong phú, dinh dưỡng không cân bằng, là những nguyên nhân chủ yếu dẫn đến béo phì. Trên thực tế, nếu buổi tối bạn vẫn còn ham muốn ăn uống, thì bệnh béo phì cách bạn chẳng còn bao xa nữa. Chuộng hư danh thái quá dễ làm tổn hại sức khỏe.
Chuộng hư danh là kẻ thù của sức khỏe, cũng là cái họa diệt vong. Con người ta đôi lúc chuộng hư danh cũng không có gì là lạ, có thể hiểu được. Nhưng nếu thường xuyên, lâu dài thì đó là mối nguy hại. Hàng ngày đều phải tự lừa dối chính mình và lừa dối người khác. Từng giờ từng phút đều phải cố gắng giữ thể diện. Lúc nào cũng phải sống trong sự ngụy trang. Cuộc sống như vậy mệt mỏi biết nhường nào. Ganh đua mù quáng, lừa dối, tâm lý lệch lạc, sợ hãi không dám nhìn thẳng vào hiện trạng, thì cuộc sống chắc chắn sẽ trở nên đau khổ. Điều kiện gia đình có thế nào thì là thế ấy. Không nên đi so bì điều kiện sinh hoạt. Nên học tập những bạn có thành tích tốt. Học sự chịu khó, sự nghiêm túc, chuyên tâm của các bạn ấy. Đối với thanh thiếu niên thì quan trọng nhất là việc học. Không nên khoe mẽ, phô trương, đi khắp nơi rêu rao cái gọi là bản lĩnh của mình. Nếu làm như vậy, không những thể hiện sự thiếu hiểu biết mà còn rước lấy nhiều phiền toái. Hãy an tâm học tập. Không nên đi khắp nơi thể hiện bản lĩnh anh hùng, chết vì sĩ diện. Bởi vì như vậy thực sự chẳng có ý nghĩa gì. Nên dành nhiều thời gian, tâm trí hơn vào việc học. Chuyên tâm chịu khó học tập vì một tương lai tốt đẹp của mình. Không chịu chú tâm học hành. Đi khắp nơi chỉ trỏ chỉ khiến người ta khó chịu. Tính thích hơn người, thích thể hiện là một thói xấu. Tâm lý chuộng hư danh chỉ làm hại ta mà thôi. Xuất đầu lộ diện nhiều thì càng dễ bộc lộ bản chất xấu. Vậy thì tại sao không để lòng mình thanh thản, yên tâm học tập cơ chứ? Không nên buông thả thái quá. Buông thả thái quá dễ nảy sinh phiền muộn. Đương nhiên sẽ ảnh hưởng đến việc học tập và sinh hoạt. Càng ảnh hưởng đến sức khỏe của chính mình. Có người nói, những bạn gái xinh đẹp thường dễ dãi. Có người nói, người có tài thường phóng khoáng. Cũng có người nói, người kiêu ngạo thường buông thả. Có lẽ bởi vì những ưu điểm của họ dễ được người khác tán thưởng, ngưỡng mộ. Còn những khuyết điểm của họ lại dễ được bỏ qua. Vì thế tinh thần của họ luôn ở trong trạng thái thả lỏng. Buông thả mình, liều lĩnh, thiếu kiềm chế. Kết cục dễ dẫn đến rước vạ vào thân. Nếu cứ sống và học tập theo kiểu tùy hứng, thì thật không ổn chút nào. Đố kỵ là kẻ thù trong học tập. Trong cuộc sống nên giữ bản chất cần cù giản dị. Mình vốn xuất thân từ gia đình nghèo khó, lại cứ đi đố kỵ với các bạn có điều kiện gia đình tốt hơn, thì chỉ có rước buồn phiền vào người mà thôi. Không có tâm trạng tốt để tập trung học tập, dễ đi vào ngõ cụt của cuộc đời. Hãy sống hòa thuận, bao dung, có thiện chí với mọi người. Không nên so bì, ganh đùa một cách tiêu cực. Đố kỵ là một loại tâm lý thường thấy trong xã hội hiện đại. Nó cực đoan và hẹp hòi. Đố kỵ khiến con người ta trở nên xấu xa, đánh mất đi tình bạn, tình thân. Lòng đố kỵ làm tăng thêm bao nhiêu buồn phiền. Thoát ra khỏi vũng lầy trầm cảm. Nếu bạn cứ muốn chạy trốn khỏi cuộc sống thực tế, nếu thường xuyên cảm thấy tuyệt vọng vì việc học, luôn hốt hoảng lo sợ mỗi khi kỳ thi tới, nếu thi thoảng có tâm trạng chán học bức bối, nếu luôn luôn có tâm lý thù địch và oán ghét thầy cô, nếu thường xuyên coi thường bạn học, cảm thấy họ luôn có thái độ thù địch với mình, nếu càng học càng thấy vô nghĩa, càng thấy cuộc sống vô vị, thì chúng ta cần phải hết sức chú ý. Rất có khả năng chứng bệnh trầm cảm, chán ghét học tập đã tìm đến rồi đấy. Chúng ta nhất định phải thoát ra khỏi cái đầm lầy của chứng trầm cảm. Nếu không sẽ chẳng thể yên tâm học tập được. Giấc ngủ là sự đảm bảo tốt nhất cho sức khỏe. Thông thường, đảm bảo giấc ngủ tốt còn quan trọng hơn cả việc đảm bảo ăn uống tốt. Bởi giấc ngủ có thể điều tiết đại não và cả hệ thống thần kinh. Shakespeare từng ví giấc ngủ như là món ăn đại bổ trong bàn tiệc cuộc sống. Giấc ngủ tốt không những đảm bảo sức khỏe tốt, mà còn đảm bảo cho việc giành được thành tích học tập cao. Nếu một người thường xuyên thiếu ngủ thì hậu quả rất khó lường, sẽ ảnh hưởng lớn đến hiệu quả học tập, cũng như sức khỏe tâm sinh lý. Nếu cứ mãi mất ngủ trong thời gian dài có thể nguy hiểm đến tính mạng. Sức khỏe không cần tìm thuốc tiên, chỉ cần tìm giấc ngủ. Mùa xuân hạ nên ngủ muộn, dậy sớm. Thu đông nên ngủ sớm, dậy muộn. Ngủ tốt sẽ thấy tinh thần sảng khoái. Một giấc ngủ ngon loại trừ được bao nhiêu thứ bệnh. Giữ gìn đồng hồ sinh học. Điều cần tránh nhất trong học tập cũng như sinh hoạt là không có tính quy luật. Học tập kiểu tùy hứng.
nay học thâu đêm suốt sáng, mai lại đắp chăn ngủ bù đến giữa trưa. Không có kế hoạch, không có quy luật vừa có hại cho sức khỏe. Hiệu quả học tập cũng không cao. Đến bữa thì không ăn. Đợi đến nửa đêm đói bụng mới đi ăn. Như vậy rất tổn hại đến sức khỏe và cũng vô cùng bất lợi đối với học tập. Kiên trì lối sống lành mạnh lạc quan. Hon 261 Quốc lạc quan có lợi cho sức khỏe. Điều này rất nhiều người đều hiểu rõ. Một nụ cười bằng 10 thang thuốc bổ. Cười không những làm cho tâm trạng vui vẻ, tăng cường hô hấp, còn làm giảm áp lực tâm lý, tăng cường sức đề kháng, đem lại cho bản thân và người khác cảm giác ấm áp. Vận động để rèn luyện thân thể. Mục đích cuối cùng là đảm bảo sức khỏe. Chăm rèn luyện, chăm vận động cần trở thành lời nhắc nhở hàng ngày đối với mỗi chúng ta. Sự sống quyết định bởi sự vận động. Tập luyện cũng cần phải tránh sai lầm. Cần căn cứ vào thể trạng, tuổi tác, mà lựa chọn phương pháp luyện tập tốt nhất. 3. Sức khỏe của chúng ta hoàn toàn phụ thuộc vào chính chúng ta. Sự sống quyết định bởi sự vận động là câu danh ngôn của đại văn hào Pháp Voltaire. Bản thân Voltaire cũng là người rất yêu vận động, có cuộc sống rất lành mạnh, điều độ. Câu cách ngôn mà ông suốt đời tuân thủ là sức khỏe của chúng ta hoàn toàn tùy thuộc vào chính chúng ta. Voltaire khi còn trẻ không hiểu được ý nghĩa của sức khỏe đối với cuộc sống. Người gầy gò ốm yếu, cuộc sống không điều độ. Sau này vì bị bệnh mà ảnh hưởng đến việc sáng tác, ông mới nghĩ ra phương pháp dưỡng sinh độc đáo của mình và kiên trì tập luyện. Con người ai cũng mong muốn có sức khỏe, có ý thức về sức khỏe nhưng không có là tất cả các phương pháp đều đúng đắn. Sách tài nghĩa liệu về dưỡng sinh thì có rất nhiều. Nhưng liệu chúng ta có thể kiên trì theo một phương pháp được bao lâu? Sự sống chưa tắt thì vận động cũng không ngừng. Nếu chỉ đầu voi đuôi chuột thì không có tác dụng gì cả. Thực ra, trong cuộc sống, rèn luyện sức khỏe là việc rất đơn giản và thuận tiện. Trong đó đi bộ là loại hình vận động dễ dàng và thực dụng nhất. Đây là một loại vận động không bị gò bó bởi hình thức, lại nhàn tản, thong dong. Theo nghiên cứu của các chuyên gia, mỗi ngày đi bộ 30 phút, mỗi tuần 3 lần là đã cung cấp đủ để một người duy trì sức khỏe. Dạo bộ một cách thư thả, nhẹ nhàng, không những giúp tăng cường hệ hô hấp, mà còn giúp cho đầu óc tỉnh táo và giảm bớt đau đớn. Đi bộ cũng giúp ta có thể cơ hội hòa mình vào thiên nhiên, có ích cho việc thư giãn tinh thần. Các văn phòng làm việc của Mỹ hầu hết nằm trong các tòa nhà cao tầng. Văn phòng của một chủ tịch hội đồng quản trị nằm trên tầng 20. Riêng việc chờ thang máy mỗi ngày cũng tiêu tốn khá nhiều thời gian. Thế là ông ta quyết định biến việc leo cầu thang thành đầu việc cần làm mỗi ngày. Thực tế chứng minh, đây là một cách làm hay. Trước đây mỗi khi đợi thang máy, sốt ruột ông lại hút thuốc. Khi thang máy tới lại vội vội vàng vàng rải thuốc đi. Từ khi leo thang bộ, ông hút thuốc cũng vì ban ngày vận động nhiều hơn nên cứ đến 10 giờ tối là ông buồn ngủ. Khỏi hẳn chứng mất ngủ. Không những tình trạng sức khỏe được cải thiện, mà tính cách cũng trở nên tích cực, phấn chấn hơn. Từ đó suy ra, có thể giảm bớt thời gian ngồi xe. Coi đi bộ là một quy tắc sinh hoạt cố định, chắc chắn sẽ giúp tăng cường sức khỏe. Chúng ta thường nói sức khỏe thể chất và tinh thần. Như vậy sức khỏe bao gồm hai phương diện. Thể chất chỉ sức khỏe về sinh lý, tinh thần chỉ sức khỏe về tâm lý. Hai phương diện này quan trọng như nhau, không thể thiếu thứ nào. Ngày nay, sức khỏe tinh thần ngày càng được coi trọng. Đây là một xu thế tốt, thể hiện sự tiến bộ của thời đại cũng như sự thay đổi về quan niệm của con người. Trước đây chúng ta quá coi trọng sức khỏe sinh lý. Khi bị bệnh mới đến bệnh viện để chữa trị, chứ chưa từng nghĩ rằng nếu bị bệnh về tâm lý cũng sẽ nguy hại đến cả cuộc đời của chúng ta. Chỉ có chứng bệnh thần kinh với những hành vi khác thường mới bị coi là bệnh. Cách nhìn nhận như vậy có phần phiến diện. Trên báo đài vẫn thường đưa tin em học sinh nào đó bỏ nhà đi, uống thuốc ngủ tự sát. Những hiện tượng đau lòng như vậy chẳng phải đã cho thấy sức khỏe tâm lý của các em có vấn đề hay sao? Đáng tiếc là mọi người đã không kịp thời phát hiện ra, mới dẫn đến những bi kịch cứ xảy ra liên tiếp. Tất cả những điều này đều cho chúng ta thấy tầm quan trọng của sức khỏe tâm lý. Những bệnh tật về thể chất thì dễ dàng phát hiện, còn những bệnh về tâm lý lại ẩn giấu rất kỹ. Nếu không bộc phát ra thì khó mà phát hiện được. Nhưng một khi đợi đến lúc bộc phát thì mọi chuyện đều đã quá muộn. Bi kịch đã xảy ra mất rồi.
tổng quan hầu ngân hàng TH. Ở các nước, từ rất lâu đã có những phòng khám tâm lý. Ở đó có những bác sĩ tâm lý giúp bệnh nhân giải tỏa muộn phiền, khúc mắc, hóa giải những mầm bệnh trong lòng. Ở nước ta, những nghiên cứu tương tự cũng đã bắt đầu phát triển mạnh mẽ, đem lại tin vui cho biết bao bệnh nhân tâm lý. Ở độ tuổi thanh thiếu niên, do phát triển sinh lý tương đối nhanh, dẫn đến biến động về tâm lý rất lớn. Chính vì thế chúng ta càng cần chú ý sức khỏe tâm lý của bản thân. Luôn giữ tinh thần lạc quan, đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau, vui vẻ giúp bạn, nỗ lực học tập, kính trên nhường dưới, trở thành một học sinh có tư tưởng tốt, lời nói đẹp, hành vi đẹp, phẩm chất cao thượng. Tổ chức Y tế Thế giới từng đưa ra định nghĩa về sự khỏe mạnh. Khỏe mạnh không chỉ là thân thể không có bệnh tật hoặc khiếm khuyết, mà về tâm sinh lý, năng lực thích nghi với xã hội cũng như các phương diện về đạo đức đều ở tình trạng tốt. Định nghĩa này tương đối hoàn chỉnh, chính xác, và còn đặc biệt nhấn mạnh tầm quan trọng của sức khỏe tâm lý. Chúng ta có thể đối chiếu với bản thân, xem tâm lý của mình có nằm trong phạm vi mạnh khỏe hay không. Nếu muốn thích nghi với xã hội, chúng ta cần phải nhận biết hiện thực một cách chuẩn xác, tự giác tiếp thu những quy chuẩn đạo đức của xã hội, có thể thích nghi tốt với hoàn cảnh và điều kiện học tập sinh hoạt, giữ tinh thần tích cực lạc quan. Khi vấp phải khó khăn không bị quan, không lùi bước, không hận trời trách người, mà phải tích cực tìm biện pháp, dưới sự giúp đỡ của bố mẹ và thầy cô, giải quyết được những vấn đề mà mình phải đối mặt, thể hiện sức sống dồi dào, tinh thần vươn lên tích cực. Chỉ có coi trọng sức khỏe tâm lý của mình, giữ tinh thần tích cực lạc quan, chúng ta mới có thể trưởng thành tốt, mới giành được những thành công trong học tập và trong cuộc sống. Bức thư không bao giờ được xem nhẹ sức khỏe của bản thân. Thư gửi con trai của nhà doanh nghiệp nổi tiếng nước Mỹ, Michael Dell. Con trai yêu quý. Hôm qua mẹ của con gọi điện cho cha và nói rằng, dạo này tinh thần của con đang xuống dốc, vẻ mặt tiều tụy. Điều này làm cha hết sức lo lắng cho sức khỏe thể chất và tinh thần của con. Giờ đã gần nửa đêm nhưng cha không sao chợp mắt được, nên quyết định viết cho con lá thư này. Hy vọng sau khi đọc xong con sẽ có một số cảm nhận. Thực ra, tâm lý hay trạng thái tinh thần mạnh mẽ đều có được từ một cơ thể khỏe mạnh. Một người nếu muốn công thành danh toại thì việc đầu tiên là hãy quan tâm đến sức khỏe của mình. Vì thế, trước khi con làm mọi việc chuẩn bị để gặt hái thành công, thì bài học đầu tiên vô cùng đơn giản nhưng cũng rất quan trọng mà con cần học tập, chính là giữ gìn sức khỏe của mình. Bởi vì chỉ có một người khỏe mạnh cả về thể chất và tinh thần mới có một bộ óc sáng suốt và tinh lực dồi dào. Nếu không có một cơ thể khỏe mạnh thì không thể làm được gì hết. Đương nhiên cũng không thể thực hiện được lý tưởng của mình. Nói một cách đơn giản, sức khỏe là nền tảng, là phần cứng. Một trong những điều kiện bắt buộc để đạt được thành công chính là sức khỏe. Marie Curie có câu danh ngôn thế này, nền tảng của khoa học là cơ thể khỏe mạnh. Bà không những chú ý rèn luyện sức khỏe, mà còn yêu cầu hai cô con gái cũng kiên trì theo chế độ huấn luyện tri thức và thể chất một cách nghiêm ngặt. Con gái lớn của Curie, Irene Joliot Curie, giành giải Nobel hóa học năm 1939. Con gái nhỏ, Eve Curie, sau này trở thành nhà giáo dục âm nhạc và nhà báo kiệt xuất. Khi Irene và Eve còn nhỏ, Marie Curie đã đưa các con đi du lịch trong và ngoài nước, còn động viên hai cô con gái đan áo len cho các chiến sĩ ngoài mặt trận. Để rèn cho các con tính cách độc lập, có chủ kiến từ nhỏ, bà còn cho hai con tham gia đội thu hoạch, không quản hiểm nguy thay các bạn nam gặt lúa mạch. Bất kể thời tiết ra sao, bà luôn bắt Irene và Eve đi bộ một quãng đường rất dài. Trong vườn nhà, Curie còn làm một cái xà ngang có một sợi thừng trơn, một cặp vòng treo, để hai con tập luyện thể thao tại nhà. Trong các danh nhân thế giới, thì Marie Curie thành công nhất trong việc giáo dục con cái. Bởi ngay từ nhỏ bà đã bồi dưỡng tính cách tự chủ cho con, tăng cường huấn luyện thể chất, rèn luyện ý chí và sức mạnh, khiến các con của bà được phát triển toàn diện cả về thể chất và tinh thần. Cuối cùng đều trở thành những nhân tài kiệt xuất. Do sự thay đổi của thời đại, con người hiện nay có một khuyết điểm thường thấy là không biết trân trọng những gì mình đang có. Chỉ đến khi mất đi rồi mới tìm cách cứu vãn. Điều này thể hiện rất rõ trong cách con người đối xử với sức khỏe. Khi một người không ốm đau bệnh tật,
luôn thấy mình như một người máy vận hành với tốc độ cao. Họ không biết yêu quý thân thể của mình. Hàng ngày đều ngược xuôi vì kiếm tiền, muốn giỏi giang hơn người khác. Khi đã quá kiệt sức, tinh thần và sức lực của họ đều suy kiệt rõ rệt, thì lại cần bỏ ra một lượng lớn thời gian để bồi dưỡng, dùng biết bao tiền của để chữa trị. Thực ra, khi đang có sức khỏe mà chú ý giữ gìn, thì chỉ cần rất nhẹ nhàng, đơn giản, mà vẫn có được một cơ thể khỏe mạnh. Con trai, con thấy cha bây giờ cũng đã lớn tuổi nhưng sức khỏe vẫn còn rất tốt. Đó chính là kết quả của việc cha luôn luôn chú trọng rèn luyện sức khỏe. Cạnh tranh thương mại trong xã hội hiện đại ngày càng khốc liệt. Nếu sức khỏe không theo kịp sẽ đem lại tổn hại lớn cho sự nghiệp của mình. Muốn cho sự nghiệp của mình vững bước phát triển, trước tiên cần có sức khỏe. Theo số liệu thống kê, tuổi thọ của con người cùng với sự phát triển của điều kiện y học cũng được kéo dài thêm. Nhưng tình trạng sức khỏe của con người thì không được lạc quan cho lắm. Con người bị siết chặt bởi áp lực từ những thứ bệnh của xã hội văn minh như làm việc quá công suất, quan hệ xã hội. Theo tài liệu nghiên cứu, rất nhiều loại bệnh liên quan đến trạng thái tâm lý của con người, như bệnh tiểu đường, bệnh trầm cảm, bệnh khớp, cao huyết áp, hen suyễn, rối loạn nhịp tim, chứng lao lực tổng hợp, về một mức độ nào đó đều do nhân tố tâm lý gây nên. Thực chất, sức khỏe chính là của cải. Con người không nên vì theo đuổi của cải bên ngoài mà coi thường của cải lớn nhất của chính mình. Đó là sức khỏe. Chỉ cần sắp xếp một cách hợp lý thì sức khỏe và sự nghiệp không hề mâu thuẫn với nhau. Đôi lúc chỉ cần một hành động hoặc thay đổi nhỏ cũng khiến ta tận hưởng được niềm vui của sự khỏe mạnh. Con trai, con nhất định phải ghi nhớ rằng, là một thanh thiếu niên cần phải biết tích cực quản lý sức khỏe của mình. Sức khỏe tốt không chỉ có nghĩa là sức khỏe thể chất mà thôi. Trừ những bệnh về sinh lý ra, con cần phải biết kiểm soát tâm trạng và nỗi buồn, mới được coi là có sức khỏe tốt. Ngay từ bây giờ, cha hy vọng con biết cách tự quản lý sức khỏe của mình, bởi quản lý sức khỏe là một trong những khâu quan trọng trên con đường phát triển của bản thân. Về việc làm thế nào để quản lý, cha sẽ đưa ra cho con vài gợi ý dưới đây. Trước tiên, cần hiểu rõ mình có những thói quen nào không tốt. Con người luôn có ý thức tự bảo vệ mình, không muốn đối diện với những sự thực khiến mình buồn. Đối với thói quen xấu cũng vậy. Vì thế, con người không những cần nhận thức được những thói xấu của mình, còn phải giữ được nhận thức đó. Chiến đấu với ý thức tự bảo vệ của bản thân, mới có thể loại bỏ được những thói quen xấu, thay thế bằng những thói quen lành mạnh. Thứ hai là, con người cần phải tin tưởng rằng có thể kiểm soát được sức khỏe của bản thân. Con người không phải bất lực trước sức khỏe của chính mình. Tuy chúng ta không thể thay đổi những yếu tố bẩm sinh nhưng lối sống và những việc ta làm có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của ta. Tiếp theo, luôn giữ tâm trạng vui vẻ. Phần lớn nguyên nhân dẫn đến sức khỏe kém là vì ta không để cho mình sống vui vẻ một chút. Không biết rằng có lúc mình cần phải sống sung sướng một tí. Cũng giống như việc con người phái kiềm chế mới đạt được thành công vậy. Thực ra ta đã để mình sống trong cái thòng lọng do con người tạo ra. Càng ngày càng mệt mỏi. Để mình sống vui vẻ hơn là một việc không thể thiếu để giữ gìn sức khỏe tâm lý. Và cũng chỉ có như vậy mới có thể nâng cao chất lượng cuộc sống. Cuối cùng, cần tranh thủ sự hỗ trợ của người khác. Đây cũng là một mặt rất quan trọng trong việc hình thành thói quen lành mạnh. Ví dụ như con mong muốn từ bỏ những thói quen xấu, mà sự kiểm soát của bản thân không đủ mạnh. Vậy thì tốt nhất con có thể tìm đến người ủng hộ kế hoạch hình thành thói quen lành mạnh của con hoặc là một nhóm mà tự con phát triển ra. Con trai, cha tin rằng con là người có khả năng kiểm soát bản thân và có ý chí phi thường. Tâm trạng buồn phiền và cơ thể bất ổn trong một thời gian ngắn đối với con chỉ là một hình thức rèn luyện mà thôi. Nhất định con sẽ rất nhanh trở về trạng thái tốt nhất và hoàn thành việc học của con một cách xuất sắc hơn nữa. Cha đợi tin vui từ con. Cha luôn nghĩ về con. Chương 6. Thay đổi thái độ có thể làm thay đổi thành tích học tập. 1. Thái độ quyết định thành tích học tập. Nhiều người trong chúng ta đều biết câu, thái độ thay đổi số phận. Tâm thái của một người có thể làm thay đổi vận mệnh cuộc sống của người đó. Cũng giống như vậy, thời đi học, thì thái độ học tập quyết định trực tiếp đến thành tích học tập. Chúng ta cùng xem một câu chuyện thực tế dưới đây. Các chuyên gia tâm lý học ở Đại học Chicago đã làm một thực nghiệm thú vị thế này.
Tham gia thực nghiệm có 3 nhóm học sinh và 3 nhóm chuột bạch. Chuyên gia nói với nhóm học sinh thứ nhất, các em rất may mắn đấy. Các em sẽ huấn luyện một nhóm chuột bạch. Những con chuột này đã được huấn luyện về trí lực nên chúng thông minh sẵn rồi. Chuyên gia lại nói với nhóm học sinh thứ hai, những con chuột bạch của nhóm các em thuộc loại bình thường, không thông minh mà cũng không ngu ngốc lắm. Cuối cùng thì chúng cũng sẽ ra khỏi được mê cung. Nhưng cũng đừng kỳ vọng quá cao vào chúng, bởi vì chúng chỉ có năng lực và trí thông minh bình thường thôi. Vậy nên thành tích của chúng cũng hết sức bình thường. Cuối cùng, chuyên gia nói với nhóm học sinh thứ ba, lũ chuột này thực sự rất ngu ngốc. Nếu chúng đến được điểm cuối của mê cung thì cũng do ăn may mà thôi. Chúng thực sự rất kém thông minh nên thành tích của chúng cũng sẽ không được tốt đâu. Sau đó, trong điều kiện giám sát nghiêm ngặt, 3 nhóm học sinh thực hiện thí nghiệm trong 6 tuần. Kết quả cuối cùng, nhóm đầu tiên tốt nhất, nhóm thứ hai đứng thứ hai và nhóm thứ ba đạt kết quả kém nhất. Điều thú vị là ở chỗ, lũ chuột này đều được bốc thăm và phân nhóm một cách ngẫu nhiên từ những con chuột bình thường. Lúc bắt đầu bước vào thử nghiệm, về trí lực chúng không có khác biệt gì đáng kể. Vậy thì điều gì đã khiến cho kết quả thử nghiệm khác nhau đến vậy? Hiển nhiên là do thái độ của 3 nhóm học sinh đối với các nhóm chuột đã dẫn đến kết quả trên. Nói một cách ngắn gọn là các nhóm học sinh thành kiến đối với các nhóm chuột. Từ đó sẽ có thái độ và phương thức khác nhau đối với chúng, chính cách thức đối xử khác nhau đã dẫn đến kết quả khác nhau. Các em học sinh tuy không hiểu được ngôn ngữ của loài chuột, nhưng chuột có thể hiểu được cách mà con người đối xử với chúng. Có thể thấy rằng, thái độ là một loại ngôn ngữ chung. Thí nghiệm trên sau này được áp dụng với đối tượng là học sinh cũng cho kết quả tương tự. Thí nghiệm này 2 giáo viên có trình độ tương đương lần lượt được phân công phụ trách 2 nhóm học sinh với nhiệm vụ giống nhau. Chỉ khác rằng, giáo viên thứ nhất được thông báo. Anh rất may mắn. Những học sinh này vô cùng thông minh. Nhưng cần phải cảnh báo trước rằng, chúng sẽ tìm cách chọc phá anh đấy. Trong số đó có những em rất lười, chỉ thích được giao ít bài tập thôi. Đừng nghe lời chúng. Chỉ cần anh giao bài tập là chúng sẽ hoàn thành. Anh cũng đừng ngại ra đề khó. Chỉ cần anh giúp các em ấy tự tin, đồng thời dành cho chúng tình cảm chân thành, các em sẽ có thể giải quyết được mọi vấn đề hóc búa. Còn người giáo viên kia thì được cho biết, nhóm học sinh của anh năng lực bình thường, không giỏi cũng không dốt. Các em có trí lực thường thường bậc trung, nên chúng ta cũng chỉ mong đợi kết quả bình thường mà thôi. Kết thúc năm học, kết quả thí nghiệm cho thấy, nhóm học sinh thông minh vượt trội về thành tích hơn nhóm học sinh bình thường hẳn một bậc. Thực ra, tham gia thí nghiệm không có học sinh nào thuộc loại thông minh đặc biệt cả. Cả hai nhóm đều là những học sinh bình thường. Điều khác biệt duy nhất là nhận thức của giáo viên đối với các em khác nhau, dẫn đến sự kỳ vọng và thái độ của họ cũng khác nhau. Từ đó có cách thức đối xử khác nhau với các em. Một giáo viên coi các em như những thiên tài nhỏ tuổi, vì thế dạy dỗ các em như những thiên tài, đồng thời hy vọng các em hoàn thành bài tập như những thiên tài. Chính bởi sự đối xử đặc biệt này khiến các em có bước tiến bộ vượt bậc. Thông qua thí nghiệm nêu trên, chắc hẳn các em đã hiểu được tác dụng thần kỳ của thái độ đối với kết quả học tập rồi chứ. Thái độ quyết định tiền đồ và thành công của một con người. Các em muốn mình trở thành người như thế nào? Sau này các em sẽ trở thành người như vậy. Khi còn đi học, nếu em muốn mình trở thành học sinh có thành tích xuất sắc, chỉ cần chúng ta xác định mục tiêu, không ngừng cố gắng, chúng ta nhất định sẽ trở thành học sinh xuất sắc. Thực chất, mỗi người chúng ta, trừ phi bị chứng tật bẩm sinh, trình độ trí lực khác biệt không nhiều. Tại sao có những bạn học giỏi, có những bạn lại học kém? Chính bởi vì thái độ học tập khác nhau. Chúng ta hãy luôn giữ thái độ tự tin, lạc quan, tích cực, vững tin bản thân mình có thể học tốt, tin rằng học tập là việc thật vui vẻ, tin rằng sự cố gắng mỗi ngày của chúng ta hôm nay sẽ được đền đáp gấp bội phần trong tương lai. Như thế chúng ta nhất định sẽ giành được thành tích cao trong học tập. 2. Đừng nên oán trách hoàn cảnh. Bạn mới là người chủ của chính mình. Nhiều bạn thường ca thán về điều kiện học tập của bản thân, như bố mẹ không mua máy trợ giúp học tập cho mình, không lái xe đưa đón mình đến trường. Tóm lại, họ thấy điều kiện học tập của mình không tốt, cho rằng đây chính là lý do khiến mình không thể đạt thành tích cao. Suy nghĩ như vậy là rất sai lầm. Thời trẻ tuổi không phải lúc để chúng ta hưởng thụ mà là thời gian để ta vươn lên.
Điều kiện ngoại cảnh như thế nào cũng không thể quyết định tương lai chúng ta sẽ ra sao. Có thể điều kiện của các em hiện nay có thiếu thốn gian khổ một chút, do năng lực có hạn. Các em không thể thay đổi được hoàn cảnh hiện tại của mình. Nhưng bằng việc nỗ lực học tập, số phận của các em nhất định sẽ được thay đổi. Một cô con gái phàn nàn với cha mình về cuộc sống của cô. Kêu ca sao việc gì cũng khó khăn đến thế. Cô không biết phải ứng phó làm sao. Cô muốn bỏ mặc tất cả. Cô đã quá mệt mỏi với thử thách và phấn đấu. Dường như một vấn đề vừa mới giải quyết xong thì vấn đề khác lại xuất hiện. Cha cô là một đầu bếp. Ông dẫn cô vào trong bếp, rồi đổ vào 3 cái nồi một ít nước và đặt lên bếp đun. Một lát sau, nước sôi. Ông bỏ vào nồi đầu tiên ít cà rốt. Nồi thứ hai thì bỏ quả trứng gà. Nồi còn lại thì bỏ vào ít bột cà phê xay. Ông chỉ lặng lẽ bỏ chúng vào nồi nước sôi mà không nói câu nào. 20 phút sau, cô con gái tặc lưỡi, sốt ruột chờ đợi. Không hiểu bố muốn làm gì đây. Người cha tắt bếp, vớt cà rốt ra một cái bát, rồi vớt quả trứng ra và để vào một cái bát khác. Còn cà phê thì đổ ra một cái tách. Làm xong, ông quay lại và hỏi con gái, con yêu quý, con thấy gì không? Cô gái trả lời, cà rốt, trứng gà và cà phê. Ông bảo cô lại gần và sờ vào củ cà rốt. Nó đã mềm đi. Ông lại bảo cô cầm quả trứng gà lên và đập nứt nó. Khi bóc vỏ ra, cô thấy bên trong là lòng trứng chín. Sau cùng, ông bảo cô nhấp thử ngụm cà phê. Sau khi nếm vị cà phê thơm ngon, cô gái cười và e dè hỏi, điều này có ý nghĩa gì vậy cha? Ông giải thích rằng, 3 thứ này đều phải đối mặt với nghịch cảnh giống nhau. Đó là nồi nước sôi. Nhưng phản ứng của chúng lại hoàn toàn khác nhau. Củ cà rốt trước khi bỏ vào nồi thì rất cứng, rất khỏe. Nhưng sau khi cho vào nồi nước sôi, nó bị mềm ra, trở nên yếu đi. Trứng gà vốn dễ vỡ, chỉ lớp vỏ mỏng manh bảo vệ lòng. Nhưng sau khi cho vào nước sôi, lòng nó trở nên cứng và biến thành chất rắn. Còn bột cà phê thì rất độc đáo. Sau khi cho vào nước sôi, nó thậm chí còn làm thay đổi luôn cả nước. Con là vật nào vậy? Ông hỏi con gái, khi khó khăn tìm đến, con sẽ phản ứng thế nào? Con là cà rốt, trứng gà hay là cà phê đây? Thế còn bạn thì sao? Bạn sẽ là củ cà rốt nhìn tưởng cứng rắn nhưng khi gặp khó khăn, gian khổ liền co ro lùi bước, trở nên mềm yếu, đánh mất đi sức mạnh. Hay bạn sẽ là trứng gà với nội tâm mềm dẻo dễ thích nghi? Bạn vốn là một người không kiên định lập trường, nhưng sau khi trải qua khó khăn, thất bại, đã trở nên mạnh mẽ. Quật cường vỏ ngoài của bạn nhìn qua tưởng như vẫn thế nhưng liệu có phải vì có được nội tâm và tính cách kiên cường mà bạn sẽ trở nên mạnh mẽ hơn không? Hay là bạn sẽ như bột cà phê, làm thay đổi cả thứ đã đem đến đau khổ cho nó là nước sôi. Và khi đạt tới nhiệt độ cao, nó càng trở nên thơm ngon hơn bao giờ hết. Khi nước nóng nhất cũng là lúc hương vị của nó tuyệt vời nhất. Nếu bạn là bột cà phê, thì trong hoàn cảnh tồi tệ nhất, bạn lại trở nên xuất sắc và làm thay đổi cả hoàn cảnh xung quanh. Theo điều tra, phần lớn các thủ khoa đại học đều có xuất thân từ những gia đình bình thường. Rất nhiều trong số họ có bố mẹ là nông dân, công nhân. Nhưng họ không để bị hạn chế bởi hoàn cảnh gia đình mà ngược lại, càng cần cù, cố gắng hơn những người khác. Có một câu nói rất hay, chúng ta không thể thay đổi được hoàn cảnh nhưng chúng ta có thể thay đổi thái độ của mình đối với hoàn cảnh đó. 3. Nhìn nhận mọi việc bằng thái độ tích cực. Nhà soạn kịch George Bernard Shaw từng nói, mọi người thường oán trách hoàn cảnh tạo nên khó khăn cho bản thân. Tôi không tin vào hoàn cảnh. Con người ta sinh ra trên đời này đều đi tìm hoàn cảnh mà mình mong muốn. Nếu không tìm thấy thì hãy tự mình tạo ra. Có một câu chuyện cảm động thế này. Đây là một buổi nói chuyện về sự ngưỡng mộ đối với sự sống, sự gặp gỡ định mệnh. Trên sân khấu có một cô gái đang đứng, thi thoảng lại khua khoắng đôi tay một cách bất định, đầu ngửa ra sau. Miệng cô mở to, mắt nheo lại, nhìn xuống phía dưới một cách kỳ quặc. Miệng cô bất ngờ ê a vài tiếng, không biết là đang nói gì. Cơ bản cô là người không biết nói, nhưng khả năng nghe thì rất tốt. Chỉ cần bạn đoán trúng, cô liền vui sướng hét lên, đưa tay phải ra, dùng 2 ngón tay chỉ vào bạn hoặc vỗ nghiêng nghiêng ngả ngả đi về phía bạn.
tặng bạn một tấm bưu thiếp do cô tự làm. Cô là một bệnh nhân từ nhỏ đã mắc chứng bại não. Căn bệnh này đã lấy mất khả năng cân bằng cơ thể, cũng lấy đi khả năng phát âm của cô. Từ nhỏ cô đã sống trong cảnh cơ thể cử động bất tiện và ánh mắt kỳ thị của người khác. Sự trưởng thành của cô mang đầy máu và nước mắt. Thế nhưng, cô đã không để những khổ đau do hoàn cảnh đánh bại tinh thần phấn đấu trong cô. Cô ngẩng cao đầu đối mặt, đón nhận tất cả những thứ tưởng chừng như không thể. Cuối cùng, cô giành được học vị tiến sĩ nghệ thuật tại Đại học California. Cô dùng tay của mình làm bút vẽ, dùng sắc màu để nói với mọi người về cuộc sống. Tất cả học sinh trong hội trường đều kinh ngạc trước những động tác của cơ thể vốn không thể điều khiển được một cách thoải mái tự nhiên. Xin lỗi. Một học sinh khẽ lên tiếng hỏi. Từ nhỏ cô đã bị như thế này. Cô nghĩ thế nào về bản thân? Cô không có chút oán trách nào hay sao? Tất cả mọi người có mặt lúc đó đều giật thót. Thật là thiếu tế nhị quá. Sao có thể đặt câu hỏi như thế ngay trước mặt cô ấy? Lại ở giữa chốn đông người như thế này, trước mọi người đều lo lắng cô sẽ không chịu đựng nổi. Tôi đã nhìn nhận về bản thân mình thế nào ư? Cô dùng phấn viết lên bảng mấy chữ đó. Viết xong câu hỏi, cô dừng lại, quay lại nhìn cậu học sinh đã đưa ra câu hỏi, nở nụ cười tươi rói rồi lại viết như rồng bay phượng múa. 1. Tôi rất đáng yêu. 2. Tôi có đôi chân dài và đẹp. 3. Bố mẹ rất yêu thương tôi. 4. Tôi biết vẽ. Tôi biết viết văn. 5. Tôi có một chú mèo đáng yêu. 6. Còn nữa. Bỗng nhiên, cả phòng học trở nên im phăng phắc. Không một ai lên tiếng. Cô ngoảnh đầu lại nhìn thẳng vào mọi người rồi lại quay lên bảng. Viết nốt dòng kết luận, tôi chỉ thấy những gì mình có. Tôi không thấy những gì mình không có. Tiếng vỗ tay vang lên từ phía các em học sinh. Cô nghiêng người đứng đó trên sân khấu. Nụ cười mãn nguyện hiện trên gương mặt. Từ cô toát lên vẻ kiêu hãnh của một người không bao giờ bị khuất phục. Mọi người bất giác rưng rưng nước mắt. Tuy phần lớn trong chúng ta không được sống trong nhung lụa giàu sang, nhưng những gì chúng ta có đều hơn của cô ấy rất nhiều. Chúng ta có gia đình hạnh phúc, có bố mẹ hết mực yêu thương, có bạn học chơi cùng, có những người bạn quen biết hoặc không quen luôn ủng hộ, giúp đỡ ta, được học những thứ ta yêu thích. Chúng ta thực sự không có lý do gì để oán trách cả. Trong cuộc sống, các bạn trẻ thường kêu ca rất nhiều chuyện. Ví dụ như cách thầy cô giảng bài không phù hợp với em. Em biết làm sao đây? Em vẫn thích thầy cô giáo cũ hơn. Nhưng tại sao chúng ta không thử thay đổi chính mình? Thử thích nghi với thầy cô giáo mới, với phương pháp giảng dạy mới. Sự thay đổi thích hợp sẽ đem đến những hiệu quả không ngờ. Con người không có ai hoàn mỹ cả, nhất là những khiếm khuyết về cơ thể. Nhiều lúc chúng ta không thể thay đổi được. Cuộc sống cứ tiếp diễn. Những khuyết điểm của con người sẽ dần bộc lộ ra. Khi những thứ cũ bị thay đổi thì cái mới rất nhanh sẽ được nhận ra. Tất cả những điều này đều rất tự nhiên. Học tập cũng vậy. Không có ai ngu dốt bẩm sinh. Không nên chỉ vì thành tích kém nhất thời mà từ bỏ. Không chịu cầu tiến. Thành tích học tập chỉ là một phần trong những tố chất của con người. Không phải là tất cả. Những người học tập không tốt, thì những mặt khác lại có những ưu điểm đáng để học tập. Nếu coi thành tích kém là một loại khuyết điểm thì so với những khiếm khuyết bẩm sinh, chúng không có gì đáng nói. Chỉ cần dũng cảm nhìn nhận khuyết điểm và tự tin sửa chữa, chịu khó một chút, thành tích của các em nhất định sẽ tốt lên. 4. Bạn làm chủ vận mệnh của chính mình. Một cụ già có 2 người con trai. Anh con lớn làm nghề nhuộm vải còn anh thứ hai thì bán ô. Bà cụ suốt ngày lo lắng cho hai anh. Hễ trời mưa thì bà lo cho anh con cả, vì không phơi được vải. Còn hễ trời nắng thì bà lại lo cho anh thứ hai vì trời không mưa thì chả bán được ô. Bà cụ lúc nào cũng lo lắng buồn phiền, không có ngày nào được vui vẻ, khiến cụ đau ốm bệnh tật quanh năm, người gầy gò. Một vị triết gia nói với bà, tại sao cụ không nghĩ ngược lại nhỉ? Trời mưa thì cụ mừng cho anh con thứ hai, vì anh ta bán được ô. Còn trời nắng thì cụ mừng cho anh con cả, vì anh ta phơi được vải. Được vị triết gia khai sáng, cụ bà từ đó trở đi lúc nào cũng vui cười hớn hở. Sức khỏe cũng ngày một tốt lên.
Học giả nổi tiếng người Mỹ Napoleon Hill từng nói như thế này về ý nghĩa của thái độ: giữa người với người tồn tại sự khác biệt rất nhỏ, nhưng sự khác biệt rất nhỏ này lại tạo thành sự khác biệt vô cùng to lớn. Sự khác biệt rất nhỏ chính là thái độ tích cực hay tiêu cực. Sự khác biệt to lớn chính là thành công hay thất bại. Sự vật luôn có tính hai mặt. Vấn đề nằm ở chỗ người trong cuộc nhìn nhận chúng như thế nào. Người mạnh mẽ không nhìn vào mặt tiêu cực, mà chỉ thấy mặt tích cực. Họ coi mỗi một ngày như một ngày mới, tràn đầy hy vọng cho dù trong ngày đó có rất nhiều điều phiền toái đang chờ đợi họ. Người mạnh mẽ coi mỗi ngày như là ngày cuối cùng của cuộc đời, nên càng quý trọng gấp bội. W. Mitchell nói, vấn đề không nằm ở chỗ bạn gặp phải điều gì trong cuộc sống mà ở chỗ bạn nhìn nhận và đối xử với nó ra sao. Bây giờ chúng ta cùng xem câu chuyện về W. Mitchell. Ông là một triệu phú đi lên từ bàn tay trắng, một nhà diễn thuyết, một vận động viên nhảy dù nghệ thuật. Tất cả những thành tựu của ông đều gặt hái được sau khi ông bị tai nạn. Đó là vào ngày 19 tháng 6 năm 1971. Ông mới sắm chiếc mô tô mới cứng. Ông trẻ trung, giàu có, được chào đón nồng nhiệt ở khắp nơi. Nhưng buổi chiều hôm đó, trên đường đi làm, tới một giao lộ, xe mô tô của ông đã đâm vào một chiếc xe tải của tiệm giặt là. Chiếc mô tô đè lên người ông, đè nát cánh tay và xương chậu. Bình xăng bị vỡ. Xăng xe chảy ra gặp động cơ đang nóng dấy liền bùng cháy. Ông bị bỏng nặng 65%. May mà giữ được mạng sống. Ông hôn mê bất tỉnh. 2 tuần sau mới tỉnh lại. Gương mặt điển trai đã biến dạng. Ngón tay bị quặt quẹo. 2 chân gần như hỏng hoàn toàn. Ông trải qua nhiều cuộc phẫu thuật chỉnh hình. Bắt đầu lại cuộc sống mới. Nhưng 4 năm sau, lại xảy ra một sự việc không thể tin được. Ông gặp phải sự cố máy bay rơi. Từ hông trở xuống hoàn toàn bại liệt. Sau khi bị liệt, Mitchell nói, trước đây tôi có thể làm được 10.000 việc. Bây giờ thì chỉ còn 9.000 việc thôi. Tôi có thể bỏ ra cả nửa cuộc đời còn lại ngồi nuối tiếc 1.000 việc đã mất đi. Nhưng tôi chọn tập trung sức lực của mình để làm 9.000 việc còn lại. Vì thế, ông đã thành công. Sau khi bại liệt, ông vẫn tiếp tục cuộc sống của mình. Ông từng giữ chức quyền thị trưởng, vận động viên nhảy dù nghệ thuật. Ông nói rằng, bí quyết thành công của mình có 2 điều. Một là sự ủng hộ của bạn bè và gia đình. 2 là, ông nhấn mạnh, tôi làm chủ vận mệnh của chính mình. Đây là sự thăng trầm của cuộc đời tôi. Tôi có thể coi đó là một sự thất bại, hoặc là một xuất phát điểm mới. Những gì chúng ta gặp phải đều chưa bi thảm như Mitchell. Chúng ta chỉ có thành tích không tốt, bố mẹ thầy cô không thấu hiểu mình, cuộc sống buồn chán không mục đích. Mitchell ngay cả trong cảnh ngộ bi thảm như vậy còn chiến thắng được. Vậy thì có lý do gì khiến chúng ta phải ủ rũ chán trường? NG. Thất bại trong học tập là chuyện bình thường. Khi cầm trên tay bài thi hoặc bảng điểm, có người vui sướng vì đạt thành tích cao. Cũng có người buồn rầu vì điểm kém, nhất là những bạn vốn có thành tích học tập xuất sắc. Khi gặp thất bại trong học tập thường bị áp lực tâm lý càng lớn hơn. Đặc biệt khi đặt mục tiêu kỳ vọng quá cao, còn thành tích đạt được trên thực tế lại quá kém, thì cảm giác thất bại càng nặng nề hơn. Sau khi gặp thất bại, muốn gặt hái được thành công, thì hành động tích cực đầu tiên cần làm là nghiêm túc tìm ra nguyên nhân dẫn đến thất bại, để có biện pháp thích đáng, làm thay đổi tình hình. Cho dù chúng ta có cố gắng đến đâu đi chăng nữa, thì sẽ vẫn thiếu sót. Có những thiếu sót bình thường chúng ta rất khó phát hiện và sửa chữa. Chúng được tích lũy dần theo thời gian và làm chúng ta thất bại. Không nên sợ hãi, cũng không nên chạy trốn thất bại, bởi đây chính là cơ hội để nâng cao bản thân, khiến bạn sau này trở nên tốt hơn. Nhiều người chúng ta có thói quen như thế này. Lần nào thi hỏng, chúng ta thường kiểm tra lại một lượt điểm số trong bài thi xem thầy cô có cộng nhầm không, rồi mới xem mình sai ở chỗ nào. Khi bị hỏi tại sao làm sai, có bạn sẽ trả lời không cẩn thận nên làm sai, hoặc có bạn nói sơ ý thì làm sai thôi. Chỉ có một số ít bạn nghiêm túc cẩn thận tìm ra nguyên nhân. Chúng ta thường tìm lý do biện hộ cho những sai sót của mình, từ đó bỏ qua cho mình hết lần này đến lần khác. Thực ra đây là một sai lầm chết người. Khi chúng ta tha thứ cho chính mình thì những sai sót đó cũng sẽ lần đi mà không để lại một dấu tích. Khi chúng một lần nữa lại xuất hiện trên bài thi, thì chúng ta hối hận cũng không kịp. Cuối cùng,
Xin nhắc lại với các em rằng, muốn gặt hái được thành công trong học tập thì cần luôn luôn giữ được thái độ tích cực. Thái độ quyết định tất cả. Bức thư, thái độ tích cực làm con trở nên xuất sắc hơn. Thư gửi con trai của tỷ phú người Mỹ John Davison Rockefeller. Charlie thân yêu của bố. Bố muốn trong lá thư này nói tiếp với con về vấn đề thái độ. Con không cảm thấy khó chịu đấy chứ? Thái độ là một con dao hai lưỡi, là một thứ vũ khí tinh thần mà ai ai cũng có. Thái độ, thứ phép màu mà chúng ta không thể nhìn thấy này có hai luồng sức mạnh đáng kinh ngạc, nó vừa có thể đem đến cho con của cải, hạnh phúc, sức khỏe và tuổi thọ. Nhưng cũng chính nó có thể khiến tất cả những thứ này rời xa con, tước bỏ tất cả những thứ có ý nghĩa trong cuộc đời con. Hai luồng sức mạnh này. Loại thứ nhất, thái độ tích cực, có thể khiến con lên tới đỉnh cao của cuộc đời, tận hưởng niềm vui sướng và hạnh phúc của thành công. Loại thứ hai, thái độ tiêu cực, lại có thể khiến con suốt đời luôn ở tận đáy của xã hội. Khốn khổ và bất hạnh sẽ đeo bám con. Còn một trường hợp nữa, có những người sau khi đã lên tới đỉnh cao của thành công, cũng có thể bị loại thái độ thứ hai kéo tuột xuống, rơi tận nơi đáy vực. Đối với thành công mà nói thì thái độ thực sự vô cùng quan trọng. Nếu giữ được thái độ tích cực, nắm được tư tưởng, suy nghĩ của mình, đồng thời hướng nó tới việc phục vụ cho mục tiêu rõ ràng, thì ta sẽ nhận được kết quả như sau, đem đến cho bản thân ý thức thành công trong môi trường thành công, sức khỏe tâm sinh lý, độc lập về kinh tế, công việc xuất phát từ tình yêu và có cơ hội thể hiện chính mình, sự bình yên trong tâm hồn, có sự tự tin, không lo sợ, tình bạn lâu bền, trường thọ và cuộc sống cân bằng trên mọi phương diện, thoát khỏi sự hạn chế của bản thân, hiểu được trí tuệ của mình và người khác. Ngược lại, nếu giữ thái độ tiêu cực đồng thời cho nó thấm sâu vào tư tưởng của mình, làm ảnh hưởng đến cuộc sống và công việc, thì ta sẽ phải nếm trải những hậu quả như cuộc sống nghèo khó, thê thảm, các bệnh tật về tâm, sinh lý, tự giới hạn bản thân khiến mình trở nên tầm thường, luôn sợ hãi và những hệ quả mang tính phá hoại khác, hạn chế các cách có thể tự giúp mình, bạn ít thù nhiều, sinh ra bao nhiêu thứ phiền não mà chúng ta đều đã biết, trở thành vật hy sinh cho mọi ảnh hưởng tiêu cực, bị khuất phục trước ý chí của người khác, sống một cuộc đời chán chường, vô nghĩa. Có thể con sẽ nói, việc học của con đang trong lúc đi xuống. Con cũng từng thử giữ thái độ tích cực, nhưng thành tích của con chẳng hề khá lên chút nào. Tư tưởng tích cực chẳng thể nào thay đổi được hiện thực. Nếu không thì tại sao con vẫn gặp phải thất bại cơ chứ? Nếu con có suy nghĩ phủ định và xem thường đối với sức mạnh của thái độ tích cực như vậy, điều đó cho thấy con chưa hiểu hết được bản chất sức mạnh của thái độ tích cực. Một người có thái độ tích cực không hề phủ nhận sự tồn tại của các nhân tố tiêu cực, nhưng anh ta biết cách không để mình chết chìm vào trong đó. Thái độ tích cực yêu cầu con người trong từng phút giây của cuộc sống đều phải có suy nghĩ tích cực. Suy nghĩ tích cực khiến cho con người khi gặp phải hoàn cảnh khắc nghiệt nhất vẫn có thể tìm ra lối thoát tốt nhất, có lợi nhất. Nói cách khác, khi theo đuổi một mục tiêu nào đó, dù chật vật khó khăn nhưng anh ta vẫn nuôi hy vọng. Thực tế chẳng phải như vậy sao? Khi nhìn vào mặt tích cực, con sẽ có khả năng giành được thành công. Suy nghĩ tích cực là một quá trình suy nghĩ thấu đáo, cũng là một sự lựa chọn chủ quan. Thái độ tích cực có thể khiến một kẻ nhu nhược trở thành anh hùng, khiến ý chí mềm yếu trở nên mạnh mẽ, khiến người yếu đuối, tiêu cực trở thành người chủ động tích cực. Thái độ tích cực có sức mạnh thay đổi cuộc đời. Tuy ai cũng có thể làm được điều này nhưng một số người khi thực hiện thì lại gặp khó khăn. Đó là do những trở ngại tâm lý ngăn họ suy nghĩ tích cực. Một người nếu cứ không ngừng hoài nghi, chất vấn, thì sẽ không để cho suy nghĩ tích cực phát huy tác dụng. Họ không muốn thành công. Trên thực tế, họ sợ thành công. Suy nghĩ tích cực chỉ phát huy tác dụng khi chúng ta tin tưởng vào nó. Thậm chí nó còn có thể tạo nên kỳ tích. Thêm vào đó, chúng ta kết hợp với niềm gờ tin. Suy nghĩ tích cực không phát huy tác dụng ở một số người là do niềm tin của họ không đủ, không ngừng bị dội nước lạnh bằng sự nghi ngờ, do dự, bởi họ không dám tin tưởng hoàn toàn rằng một khi có niềm tin thì sẽ sản sinh hiệu quả to lớn không ngờ. Dũng cảm và mạnh dạn tin tưởng, đây chính là nguyên tắc của mọi sự thành công. Không có bất cứ thứ gì có thể ngăn trở được. Niềm tin có thể tập trung mọi sức mạnh. Không nên chần chừ do dự.
Không nên sợ sệt, không nên ngờ vực. Hãy dũng cảm và mạnh dạn tin tưởng. Đó chính là thắng lợi. Con trai, chỉ cần con mong muốn nuôi dưỡng thái độ tích cực, thì nó sẽ phát huy tác dụng. Nhưng để hình thành nó không dễ dàng chút nào. Cần chịu khó hành động và có niềm tin vững vàng. Con phải sống một cách thành thực. Cần có ham muốn thành công. Đồng thời, khi vận dụng tư tưởng tích cực, con nhất định phải kiên trì mới được. Một khi con xác định đã nắm được nó rồi, con cần tiến thêm một bước trong việc phát triển thái độ tích cực. Trên thực tế, cuộc đời của con người có thể trở nên mạnh mẽ hơn, vui vẻ hơn. Khi con nghiên cứu kỹ lưỡng và ứng dụng các nguyên tắc để thái độ trở nên tích cực, thì nội tâm cũng sẽ có bước đột phá lớn. Niềm tin mạnh mẽ hơn, hiểu sâu sắc hơn và tinh thần can đảm sẽ mở ra một cánh cửa mới cho cuộc đời con. Con không chỉ có tinh lực tràn trề để đối phó với mọi vấn đề, mà còn dư sức và tầm nhìn xa để tạo ảnh hưởng với nhiều người khác. Cuộc đời chân thực và vĩnh hằng, có vô vàn những vấn đề tồn tại. Suy nghĩ và hành động với thái độ tích cực sẽ không bị bất cứ khó khăn nào khống chế, ngăn trở. Thái độ tích cực nhất định có hiệu quả đáng kinh ngạc. Tin vào thái độ tích cực sẽ đem đến cho con nhiều may mắn. Yêu con hết lòng. Cha của con.